Kính thưa đại chúng, hôm nay chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chủ đề rất gần gũi nhưng vô cùng sâu sắc, giáo lý Phật giáo trong đời sống gia đình. Gia đình, thưa quý vị, chính là nơi mọi niềm vui và nỗi buồn bắt đầu, là mái nhà nơi chúng ta tìm thấy tình yêu thương, sự chở che và cũng là nơi mỗi người học được những bài học đầu tiên về cuộc sống. Như Đức Phật đã dạy, gia đình là tế bào của xã hội. Nếu từng gia đình biết sống hòa hợp, yêu thương và thực hành giáo lý Phật Pháp thì xã hội sẽ an lành, cuộc đời sẽ bớt đi những khổ đau và tranh chấp. Nhưng nếu trong gia đình chúng ta không biết gieo trồng những hạt giống từ bi, trí tuệ và lòng biết ơn thì khổ đau sẽ tiếp nối khổ đau, không chỉ trong hiện tại mà còn trong cả tương lai. Quý vị có bao giờ tự hỏi làm sao để giữ được sự bình yên trong mái ấm của mình? Làm sao để dạy con cái biết sống đúng đạo lý, biết yêu thương và kính trọng mọi người? Hay làm thế nào để hóa giải những mâu thuẫn thường xảy ra giữa vợ chồng, cha mẹ và con cái? Những câu hỏi này không chỉ riêng quý vị mà chính tôi cũng từng trăn trở trên con đường tìm cầu sự giải thoát trong Phật Pháp. Hôm nay, tôi xin phép được chia sẻ với quý vị 10 giáo lý quan trọng về đời sống gia đình. Đây là những bài học không chỉ giúp mỗi chúng ta nuôi dưỡng một gia đình hạnh phúc mà còn là con đường để hướng đến sự giải thoát an lạc cho tất cả mọi người trong gia đình. Qua bài thuyết giảng này, chúng ta sẽ cùng nhau hiểu rõ ý nghĩa của từng giáo lý, vì sao việc tôn trọng cha mẹ, nuôi dưỡng lòng từ bi hay giữ gìn hòa khí lại quan trọng đến vậy. Học cách áp dụng các giáo lý ấy vào thực tế bằng những hành động cụ thể trong đời sống hàng ngày, sao cho mỗi người đều cảm nhận được sự chuyển hóa từ trong tâm hồn đến hành động. Thưa quý vị, không có con đường nào đến hạnh phúc mà không bắt đầu từ chính bản thân ta. Gia đình là nơi đầu tiên để chúng ta thực hành đạo, là nền tảng để gieo trồng những hạt giống tốt lành cho cuộc đời. Xin mời quý vị cùng lắng nghe, để mở lòng tiếp nhận những lời dạy đầy từ bi và trí tuệ từ Đức Phật, và để biến chúng thành ánh sáng dẫn đường trong đời sống gia đình của mình. Hãy cùng bắt đầu nhé! Giáo lý thứ nhất, tôn trọng cha mẹ và tổ tiên. Giữa cuộc sống đầy bận rộn và biến đổi, có bao giờ chúng ta tự hỏi điểm tựa lớn nhất trong đời mình là gì? Có người sẽ nói đó là công việc, sự nghiệp. Có người sẽ nói là bạn bè, người thân. Nhưng nếu ngẫm sâu hơn, chúng ta sẽ nhận ra điểm tựa vững chắc và quý giá nhất chính là gia đình, nơi có cha mẹ và tổ tiên, những người đã trao cho chúng ta sự sống và dìu dắt ta từng bước trong cuộc đời. Cha mẹ là gốc rễ của hiếu đạo, còn tổ tiên chính là nguồn cội sâu xa mà mỗi chúng ta đang tiếp nối. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật đã dạy, này các tỳ kheo, có hai người mà ta không thể kể hết công ân, đó là cha và mẹ. Công ân của cha mẹ được ví như trời cao biển rộng. Cha mẹ không chỉ sinh thành, nuôi dưỡng, mà còn hy sinh cả cuộc đời để tạo dựng cho con cái một tương lai tốt đẹp. Kính thưa quý vị, tôn trọng cha mẹ và tổ tiên không chỉ là bổn phận, mà còn là cách chúng ta giữ gìn truyền thống đạo đức, một giá trị cốt lõi của Phật giáo và văn hóa Việt Nam. Hãy thử hình dung, một cái cây nếu không có gốc rễ, liệu có thể đứng vững trong giông bão? Cũng vậy, nếu chúng ta không biết tôn kính cha mẹ, không gìn giữ lòng biết ơn với tổ tiên, thì cuộc đời của chúng ta cũng sẽ trở nên chồng chênh, thiếu đi sự vững vàng. Ý nghĩa của lòng hiếu đạo. Lòng hiếu đạo không chỉ là việc chăm sóc cha mẹ khi họ già yếu, mà còn là việc giữ cho tâm mình luôn ghi nhớ công ơn sâu dày ấy. Đức Phật dạy rằng, cha mẹ là hai vị Phạm Thiên trong gia đình. Họ là người đầu tiên dạy chúng ta biết thế nào là yêu thương, là chia sẻ. Và điều quan trọng nhất, cha mẹ là những người luôn sẵn lòng tha thứ, dù chúng ta có phạm phải sai lầm lớn lao đến đâu. Hãy nhớ lại những ngày thơ ấu, cha mẹ đã từng dầm mưa đội nắng, lo từng miếng ăn, giấc ngủ cho ta. Có những khi mẹ không dám ăn no để dành phần cho con. Có những lúc cha gạt nước mắt giấu đi những nhọc nhằn để con được an tâm học hành. Thế nhưng, đôi khi chính chúng ta lại quên mất những điều ấy. Quý vị có thấy rằng, càng trưởng thành, ta càng dễ vô tình với những điều giản dị nhưng ý nghĩa nhất. Tôn kính tổ tiên, gìn giữ cội nguồn. Không chỉ cha mẹ, tổ tiên chính là cội nguồn của chúng ta. Ông bà, tổ tiên đã từng sống, lao động và giữ gìn những giá trị tốt đẹp để lại cho con cháu. Việc cúng kính tổ tiên không phải chỉ để bày tỏ lòng tôn kính, mà còn là cách để nhắc nhở chúng ta về sự kết nối giữa hiện tại và quá khứ, giữa thế hệ trước và thế hệ sau. Trong văn hóa Việt Nam, bàn thờ tổ tiên không chỉ là nơi linh thiêng mà còn là biểu tượng của lòng biết ơn. Khi chúng ta dâng nén hương trước bàn thờ, đó không chỉ là một nghi lễ, mà còn là một lời nhắc nhở ta đến từ đâu và ta đang sống vì điều gì. Câu chuyện minh họa.
Thưa quý vị, để giúp chúng ta hiểu rõ hơn về lòng hiếu đạo, tôi xin kể một câu chuyện trong kinh điển. Có một chàng trai trẻ đến gặp Đức Phật và thưa: Bạch Thế Tôn, cha mẹ con đã già yếu. Con luôn cảm thấy mình chưa làm được gì để báo đáp công ơn của họ. Con phải làm gì để trả hết nợ ân tình này? Đức Phật đáp: Dù con có cõng cha mẹ trên vai, đi khắp thiên hạ suốt cả cuộc đời, chăm sóc họ từng bữa ăn, giấc ngủ, con cũng không thể trả hết công ơn ấy. Người thanh niên nghe vậy thì rất băn khoăn, liền hỏi: Vậy làm thế nào để con có thể báo hiếu cha mẹ một cách trọn vẹn? Đức Phật dạy: Cách báo hiếu lớn lao nhất là hãy giúp cha mẹ thực hành thiện pháp, dạy họ làm lành, tránh dữ và hướng tâm về sự giải thoát. Câu chuyện ấy, thưa quý vị, không chỉ nhắc nhở chúng ta về lòng hiếu kính, mà còn chỉ ra rằng hiếu đạo không dừng lại ở việc chăm sóc cha mẹ về mặt vật chất, mà còn ở việc giúp cha mẹ có được sự an lạc trong tâm hồn, hướng đến đời sống thiện lành. Hành động cụ thể để tôn trọng cha mẹ và tổ tiên. Vậy làm thế nào để chúng ta thực hành lòng hiếu đạo trong cuộc sống hiện đại, khi mà thời gian dường như luôn bị cuốn đi bởi công việc và trách nhiệm? Dành thời gian cho cha mẹ, đừng chỉ gửi tiền bạc hay những món quà vật chất, mà hãy dành thời gian để trò chuyện, lắng nghe. Đôi khi, điều cha mẹ cần nhất chỉ là sự hiện diện của con cái bên cạnh. Thực hành lòng biết ơn hàng ngày, một lời cảm ơn, một câu nói yêu thương, hay thậm chí là một nụ cười cũng có thể khiến cha mẹ cảm thấy hạnh phúc. Giữ gìn lễ nghi thờ cúng tổ tiên, hãy dạy con cháu về ý nghĩa của việc cúng kính, kể cho chúng nghe những câu chuyện về ông bà, tổ tiên để các giá trị ấy không bị mai một. Thưa quý vị, mỗi khi chúng ta hành động với lòng biết ơn, chúng ta không chỉ làm tròn bổn phận của mình, mà còn gieo những hạt giống tốt đẹp cho thế hệ tương lai. Cha mẹ chính là tấm gương lớn nhất mà con cháu sẽ noi theo. Hãy tự hỏi mình, hôm nay ta đã làm được điều gì để cha mẹ vui lòng? Ta đã dành đủ thời gian để bày tỏ lòng biết ơn với tổ tiên chưa? Những câu hỏi ấy, nếu được trả lời bằng hành động, sẽ giúp gia đình chúng ta trở nên ấm áp hơn, và đời sống của chúng ta cũng sẽ trở nên ý nghĩa hơn. Xin mời quý vị cùng lắng lòng và tiếp tục bước sang giáo lý thứ hai, dạy con cái theo Phật Pháp. Nuôi dưỡng và giáo dục con cái không chỉ đơn thuần là cung cấp cho chúng một cuộc sống đầy đủ về vật chất, mà điều quan trọng hơn là gieo vào tâm hồn trẻ những hạt giống của lòng từ bi, trí tuệ và sự hiểu biết về nhân quả. Một đứa trẻ lớn lên trong sự giáo dục như vậy không chỉ trở thành người tốt trong xã hội, mà còn là ngọn đèn sáng tiếp nối đạo Pháp và mang lại lợi ích cho muôn người. Ý nghĩa của việc dạy con theo Phật Pháp. Thưa quý vị, chúng ta thường nói dạy con từ thuở còn thơ. Quả thực, tâm hồn của trẻ thơ như tờ giấy trắng, những gì chúng ta viết lên đó sẽ quyết định tương lai của chúng. Trong Phật Pháp, Đức Phật đã dạy rằng mọi hành động, lời nói và suy nghĩ đều để lại dấu ấn, hay còn gọi là nghiệp. Vì vậy, nếu chúng ta sớm dạy con cái biết sống từ bi, biết tôn trọng nhân quả, thì các con sẽ có một nền tảng đạo đức vững vàng suốt đời. Nhưng, làm thế nào để chúng ta dạy con cái theo tinh thần Phật Pháp? Điều này không phải chỉ qua lời nói suông, mà phải bằng chính hành động và cách sống của chúng ta. Cách thực hành, dẫn dắt con qua những bài học từ bi và trí tuệ. Kể chuyện Phật giáo. Một cách rất hiệu quả để trẻ tiếp nhận giáo lý Phật Pháp là thông qua những câu chuyện. Những câu chuyện từ kinh điển Phật giáo không chỉ mang tính giáo dục mà còn chứa đựng bài học nhân văn sâu sắc. Chẳng hạn, khi kể câu chuyện về hoàng tử Siddhartha, người sau này trở thành Đức Phật, quý vị có thể dừng lại và hỏi các con có biết vì sao hoàng tử lại từ bỏ cung điện nguy nga để ra đi không? Hãy để các con tự suy nghĩ, tự cảm nhận, và sau đó chúng ta có thể giải thích rằng hoàng tử Siddhartha đã nhìn thấy sự khổ đau trong cuộc đời, sự già, bệnh, chết, và ngài quyết tâm tìm ra con đường giải thoát không chỉ cho mình mà cho tất cả mọi người. Qua đó, chúng ta gieo vào tâm hồn trẻ bài học về sự hy sinh, về lòng yêu thương đối với muôn loài. Dẫn dắt con tham gia các hoạt động thiện nguyện. Thưa quý vị, lòng từ bi không thể chỉ nói mà phải được thực hành. Hãy khuyến khích con cái tham gia những hoạt động thiện nguyện phù hợp với độ tuổi, như giúp đỡ người khó khăn, bảo vệ môi trường, hay đơn giản là chăm sóc cây cối, động vật. Khi một đứa trẻ biết san sẻ với người khác, chúng sẽ học được bài học rằng niềm vui không nằm ở việc nhận, mà là ở sự cho đi. Đó chính là nền tảng của lòng từ bi mà Đức Phật đã dạy. Tránh gieo rắc sân hận và tham ái trong tâm trẻ. Một điều quan trọng khác khi dạy con theo Phật Pháp là tránh gieo vào tâm trí trẻ những hạt giống của sân hận, tham lam hay ganh ghét. Chúng ta có thể làm điều này bằng cách
luôn giữ thái độ hòa nhã khi đối diện với mâu thuẫn, để trẻ thấy rằng sự từ bi là cách tốt nhất để giải quyết vấn đề. Không so sánh trẻ với người khác, bởi sự ganh tị sẽ làm tâm hồn trẻ bị tổn thương. Hướng dẫn trẻ biết tri túc, hài lòng với những gì mình có, tránh ham muốn quá mức. Câu chuyện minh họa, hoàng tử Siddhartha học cách từ bỏ. Thưa quý vị, tôi xin kể lại một câu chuyện ngắn từ cuộc đời của hoàng tử Siddhartha, người đã từ bỏ tất cả để tìm cầu chân lý. Khi còn là một vị hoàng tử, Siddhartha sống trong cung điện đầy đủ mọi thứ từ vàng bạc, lụa la đến những bữa tiệc xa hoa. Nhưng dù được bao bọc trong sự sung túc ấy, Ngài vẫn cảm thấy một sự trống rỗng trong tâm hồn. Một ngày nọ, hoàng tử được phép ra ngoài hoàng cung. Trên đường đi, Ngài lần lượt chứng kiến 4 cảnh tượng: một người già, một người bệnh, một người chết, và cuối cùng là một vị tu sĩ với gương mặt an nhiên, tĩnh tại. Những hình ảnh ấy đã làm hoàng tử thức tỉnh. Ngài nhận ra rằng mọi thứ vật chất mà mình có đều không thể tránh được sự khổ đau của đời người. Từ đó, hoàng tử quyết định từ bỏ cung vàng điện ngọc, rời xa gia đình để ra đi tìm kiếm con đường chấm dứt khổ đau. Sự từ bỏ ấy không phải vì Ngài không yêu thương gia đình, mà vì Ngài muốn tìm ra một con đường giúp tất cả mọi người, kể cả gia đình mình, được giải thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Qua câu chuyện này, chúng ta có thể dạy con cái bài học về sự buông bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là mất mát, mà là để đạt được những giá trị lớn lao hơn. Hãy giúp các con hiểu rằng, cuộc sống không chỉ là sự sở hữu vật chất, mà còn là sự trưởng dưỡng tâm hồn qua lòng từ bi và trí tuệ. Hãy là tấm gương cho con. Thưa quý vị, lời nói và hành động của cha mẹ chính là bài học lớn nhất đối với con cái. Nếu chúng ta muốn con sống theo tinh thần Phật Pháp, thì trước tiên, chúng ta phải là tấm gương thực hành Phật Pháp trong cuộc sống hàng ngày. Hãy thể hiện lòng từ bi qua cách đối xử với mọi người. Hãy giữ tâm trí bình an trong mọi hoàn cảnh. Và hãy luôn nhắc nhở con về nhân quả, về giá trị của việc sống một cuộc đời thiện lành. Kính thưa đại chúng, dạy con theo Phật Pháp không chỉ là trách nhiệm, mà còn là cơ hội để chúng ta gieo hạt giống thiện lành cho tương lai. Hãy để những hạt giống ấy nảy mầm trong tâm hồn con trẻ, để chúng lớn lên thành những người con hiếu thảo, biết yêu thương và làm lợi lạc cho đời. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, giáo lý thứ 3, xây dựng gia đình hòa hợp. Thưa quý vị, trong gia đình, hòa hợp chính là nền tảng của hạnh phúc và sự bền vững. Đức Phật đã dạy, hòa hợp mang lại an vui, bất hòa sinh ra khổ đau. Một gia đình có thể thiếu thốn về vật chất, nhưng nếu biết yêu thương, thấu hiểu và tôn trọng lẫn nhau, thì vẫn luôn cảm nhận được sự ấm áp và bình yên. Ngược lại, một gia đình dù giàu có đến đâu mà không có sự hòa hợp, thì sự giàu có ấy cũng chỉ mang lại thêm đau khổ và chia ly. Nhưng làm sao để xây dựng một gia đình hòa hợp khi trong cuộc sống hàng ngày không thể tránh khỏi những bất đồng, mâu thuẫn? Đó chính là điều mà Phật Pháp có thể giúp chúng ta giải đáp. Ý nghĩa của sự hòa hợp trong gia đình. Hòa hợp, thưa quý vị, không có nghĩa là tất cả mọi người trong gia đình phải nghĩ giống nhau, làm giống nhau, mà là sự chấp nhận những khác biệt và biết cách dung hòa chúng bằng tinh thần từ bi và trí tuệ. Mỗi người trong gia đình, từ cha mẹ, vợ chồng đến con cái, đều có tính cách, suy nghĩ và cảm xúc riêng. Nếu chúng ta biết tôn trọng sự khác biệt ấy và đối xử với nhau bằng sự lắng nghe chân thành, thì mọi khúc mắc đều có thể được hóa giải. Đức Phật từng dạy rằng, người có trí tuệ không tranh cãi, dù đúng hay sai. Điều này không có nghĩa là chúng ta phải im lặng chịu đựng mọi chuyện, mà là biết cách giải quyết mâu thuẫn một cách khéo léo, để tránh gây tổn thương cho nhau. Cách thực hành, giao tiếp trung thực và lắng nghe. Giao tiếp trung thực. Trong gia đình, giao tiếp là chìa khóa để duy trì sự hòa hợp. Hãy nói những lời chân thật, nhưng phải khéo léo để lời nói ấy không làm tổn thương người khác. Đức Phật đã dạy về chánh ngữ. Những lời nói đúng sự thật, mang lại lợi ích và được nói ra vào thời điểm thích hợp. Quý vị hãy thử nghĩ xem, nếu trong gia đình chúng ta nói dối hoặc giữ trong lòng những điều khó chịu mà không chia sẻ, thì lâu dần khoảng cách giữa các thành viên sẽ ngày càng lớn. Hãy tập thói quen nói lên cảm xúc của mình một cách trung thực, nhưng đồng thời cũng cần kiểm soát tâm sân hận để lời nói không trở thành mũi dao làm đau lòng người thân. Lắng nghe với lòng từ bi. Lắng nghe, thưa quý vị, không chỉ là nghe bằng đôi tai, mà còn là nghe bằng cả trái tim. Hãy lắng nghe những tâm tư, nỗi lòng của người thân mà không phán xét, không cắt ngang và không vội vàng đưa ra giải pháp. Đôi khi, điều người thân cần không phải là lời khuyên, mà chỉ là sự thấu hiểu và cảm thông. Trong kinh điển, Đức Phật đã nhắc nhở, người biết lắng nghe sẽ làm vơi đi nỗi đau của người khác.
Khi chúng ta lắng nghe với lòng từ bi, chúng ta không chỉ giúp người thân cảm thấy nhẹ lòng, mà còn xây dựng được sự tin tưởng và gắn kết trong gia đình. Giải quyết mâu thuẫn bằng tinh thần từ bi. Thưa quý vị, trong bất kỳ gia đình nào cũng khó tránh khỏi những lúc xảy ra mâu thuẫn. Nhưng điều quan trọng là cách chúng ta đối diện và xử lý những mâu thuẫn ấy. Đừng bao giờ cố gắng hơn thua hay chỉ trích lẫn nhau. Thay vào đó, hãy nhìn vấn đề dưới góc nhìn của người thân, hiểu được lý do tại sao họ lại hành xử như vậy. Đức Phật dạy rằng, từ bi là cách xoa dịu mọi khổ đau. Khi chúng ta biết dùng lòng từ bi để giải quyết mâu thuẫn, thì mọi hiểu lầm, giận hờn đều có thể được hóa giải. Câu chuyện minh họa, Đức Phật thuyết phục vua cha tu hành. Kính thưa đại chúng, để minh họa cho giáo lý về sự hòa hợp trong gia đình, tôi xin kể một câu chuyện từ cuộc đời Đức Phật. Khi Đức Phật chứng ngộ và bắt đầu thuyết pháp, Ngài đã trở về thăm vua cha, vua Tịnh Phạn. Lúc này, vua cha vẫn chưa hiểu được con đường giải thoát mà Đức Phật đã chọn, nên cảm thấy buồn bã và trách móc Ngài vì đã rời bỏ gia đình. Thay vì tranh luận hay giận dỗi, Đức Phật đã dùng lòng từ bi và sự kiên nhẫn để giải thích cho vua cha. Ngài kể cho vua nghe về những nỗi khổ của kiếp người, sự già, bệnh, chết, và nói rằng con đường Ngài chọn không phải để bỏ rơi gia đình, mà là để tìm ra cách giúp tất cả mọi người, kể cả gia đình mình, vượt qua khổ đau. Sự kiên nhẫn và từ bi của Đức Phật đã khiến vua cha cảm động. Cuối cùng, vua cha không chỉ hiểu được con đường mà Đức Phật đã chọn, mà còn phát tâm tu hành và trở thành một người thực hành Phật Pháp. Câu chuyện này, thưa quý vị, là một bài học quý giá về cách giải quyết mâu thuẫn trong gia đình. Thay vì tranh cãi hay hơn thua, hãy dùng lòng từ bi, sự lắng nghe và trí tuệ để hóa giải mọi hiểu lầm. Thực hành hòa hợp trong gia đình. Thưa quý vị, mỗi người trong chúng ta đều có thể trở thành sợi dây kết nối để giữ gìn sự hòa hợp trong gia đình. Hãy bắt đầu từ những điều đơn giản. Dành thời gian để trò chuyện cùng nhau mỗi ngày. Tôn trọng ý kiến của từng thành viên, dù đó là ý kiến của người già hay trẻ nhỏ. Học cách tha thứ và bỏ qua những lỗi lầm nhỏ nhặt. Nhớ rằng, hòa hợp không tự nhiên mà có, mà cần sự nỗ lực từ tất cả mọi người. Nếu chúng ta cùng nhau vun đắp, thì gia đình sẽ luôn là nơi an vui và ấm áp nhất. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, giáo lý thứ 4, làm vợ, làm chồng theo đạo đức Phật giáo. Sau khi đã cùng nhau tìm hiểu về cách xây dựng sự hòa hợp trong gia đình, giờ đây chúng ta sẽ bước đến một giáo lý hết sức quan trọng dành riêng cho mối quan hệ giữa vợ và chồng. Hai người bạn đồng hành không chỉ trên đường đời, mà còn trên hành trình tâm linh. Trong gia đình, vợ chồng chính là trụ cột, là nền móng. Nếu giữa vợ chồng có sự hòa thuận, yêu thương và tôn trọng lẫn nhau, thì mọi vấn đề khác trong gia đình đều có thể vượt qua. Nhưng nếu mối quan hệ này rạn nứt, cả gia đình sẽ khó tránh khỏi sự bất an và đổ vỡ. Vậy làm sao để giữ được mối quan hệ vợ chồng bền vững theo tinh thần Phật Pháp? Đức Phật đã dạy chúng ta những nguyên tắc cụ thể, gọi là 5 bổn phận của vợ chồng, được ghi chép trong Kinh Thiện Sanh. Ý nghĩa của mối quan hệ vợ chồng trong Phật Pháp. Thưa quý vị, vợ chồng không chỉ là những người chung sống dưới một mái nhà, mà còn là bạn đồng hành trên con đường đi đến sự giác ngộ. Đức Phật dạy rằng, vợ chồng nên xem nhau như những người bạn thân thiết nhất, cùng chia sẻ niềm vui, nỗi buồn, cùng hỗ trợ nhau vượt qua khó khăn, và cùng nhau xây dựng đời sống thiện lành. Nếu mối quan hệ này được xây dựng dựa trên nền tảng của tình yêu thương chân thành, sự tôn trọng và lòng trung thực, thì không chỉ cuộc sống gia đình trở nên an vui, mà mỗi người còn có cơ hội tiến xa hơn trên con đường tu tập. Cách thực hành 5 bổn phận của vợ chồng. Trong Kinh Thiện Sanh, Đức Phật đã dạy rõ về 5 bổn phận của người chồng và 5 bổn phận của người vợ để duy trì hạnh phúc và sự hòa thuận trong gia đình. Bổn phận của người chồng. Tôn trọng vợ, người chồng không nên xem vợ chỉ là người phụ thuộc, mà phải đối xử với vợ như một người bạn đồng hành, tôn trọng những đóng góp và ý kiến của vợ. Không khinh thường, Đức Phật dạy rằng, người chồng không được coi thường vợ, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, bởi sự khinh thường sẽ làm mất đi lòng tin và tình cảm. Chung thủy, người chồng phải luôn giữ lòng chung thủy, không phản bội hay lừa dối vợ, bởi sự không chung thủy chính là mầm mống dẫn đến khổ đau. Chăm sóc đời sống vật chất, người chồng có trách nhiệm đảm bảo đời sống gia đình, để vợ con không rơi vào cảnh thiếu thốn. Khuyến khích vợ làm việc thiện, người chồng nên khuyến khích vợ tham gia các hoạt động thiện nguyện, học hỏi Phật Pháp và phát triển đời sống tâm linh. Bổn phận của người vợ. Biết yêu thương và chăm sóc chồng, người vợ nên chăm sóc chồng bằng tình yêu thương, thể hiện sự quan tâm và hỗ trợ chồng trong mọi hoàn cảnh.
quản lý gia đình chu đáo, Đức Phật dạy rằng, người vợ cần khéo léo quản lý gia đình, tạo ra một không gian ấm áp và hòa thuận. Chung thủy, cũng như người chồng, người vợ phải giữ lòng chung thủy, không để tâm mình dao động bởi những cám dỗ bên ngoài. Giữ gìn đạo đức, người vợ nên giữ gìn phẩm hạnh, lời nói và hành động đúng đắn để làm gương cho con cái. Kính trọng chồng, người vợ cần tôn trọng ý kiến và vai trò của chồng để duy trì sự hòa hợp trong gia đình. Giữ lòng chung thủy, trái tim của tình yêu thương. Thưa quý vị, một trong những yếu tố quan trọng nhất để duy trì hạnh phúc vợ chồng là sự chung thủy. Đức Phật dạy rằng, lòng chung thủy không chỉ là nghĩa vụ, mà còn là biểu hiện của sự tôn trọng và yêu thương lẫn nhau. Hãy thử nghĩ xem, một mối quan hệ mà thiếu đi sự trung thực và lòng chung thủy sẽ như thế nào? Nó không chỉ gây tổn thương cho người còn lại, mà còn làm mất đi niềm tin. Điều khó xây dựng nhưng dễ mất nhất trong đời sống vợ chồng. Câu chuyện minh họa, vua Ba Tư Nặc và hoàng hậu Mạc Lệ. Để minh họa cho giáo lý này, tôi xin kể một câu chuyện về vua Ba Tư Nặc và hoàng hậu Mạc Lệ, một trong những câu chuyện cảm động về tình yêu thương và lòng tôn trọng trong hôn nhân. Vua Ba Tư Nặc là một vị vua hùng mạnh, nhưng ông luôn yêu thương và tôn trọng hoàng hậu Mạc Lệ. Dù là bậc quân vương, ông chưa bao giờ coi mình vượt trội hơn hoàng hậu, mà luôn lắng nghe ý kiến của bà trong việc quản lý triều đình cũng như đời sống gia đình. Một lần nọ, khi đất nước gặp nạn đói, hoàng hậu Mạc Lệ đã đề xuất nhà vua giảm bớt các chi tiêu không cần thiết trong cung điện để cứu trợ người dân. Vua Ba Tư Nặc không chỉ đồng ý, mà còn đích thân tham gia các hoạt động cứu trợ, cùng hoàng hậu đến từng nơi để chia sẻ với người dân. Mối quan hệ giữa vua Ba Tư Nặc và hoàng hậu Mạc Lệ là một tấm gương sáng về tình yêu thương và sự đồng hành trong hôn nhân. Dù ở địa vị cao sang, họ vẫn luôn đối xử với nhau bằng sự tôn trọng, hỗ trợ lẫn nhau và cùng nhau làm những việc thiện lành. Thực hành đạo vợ chồng trong đời sống hàng ngày. Thưa quý vị, để thực hành đạo vợ chồng theo tinh thần Phật Pháp, chúng ta không cần làm những điều quá lớn lao. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhất. Luôn tôn trọng ý kiến của nhau, dù có bất đồng, hãy giữ thái độ lắng nghe và tìm cách dung hòa. Chung tay xây dựng gia đình, không ai trong gia đình là người gánh vác duy nhất, mà cả hai vợ chồng cần cùng nhau chia sẻ trách nhiệm. Giữ lời nói chân thật, đừng để những lời nói dối, dù nhỏ nhặt, làm rạn nứt niềm tin. Thưa quý vị, tình yêu thương trong hôn nhân là món quà quý giá, nhưng món quà ấy cần được nuôi dưỡng mỗi ngày bằng sự tôn trọng, lòng trung thực và tình cảm chân thành. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, giáo lý thứ 5, nuôi dưỡng lòng biết ơn trong gia đình. Hạnh phúc trong gia đình không nằm ở sự giàu sang hay những thứ vật chất xa hoa, mà xuất phát từ trái tim, từ những tình cảm chân thành và trên hết, từ lòng biết ơn. Đức Phật từng dạy, lòng biết ơn là nền tảng của đạo đức. Ai sống không có lòng tri ân, người đó như đất khô cằn, không thể sinh trưởng điều tốt lành. Nếu trong gia đình, mọi thành viên đều biết tri ân nhau, cha mẹ biết ơn con cái biết ơn cha mẹ, vợ chồng biết ơn lẫn nhau, thì gia đình ấy sẽ luôn tràn ngập sự ấm áp và hòa thuận. Nhưng thưa quý vị, lòng biết ơn không tự nhiên mà có. Nó cần được vun bồi, nhắc nhở và thực hành mỗi ngày. Hãy cùng nhau tìm hiểu sâu hơn về ý nghĩa của lòng biết ơn và cách chúng ta có thể nuôi dưỡng điều này trong mái ấm của mình. Ý nghĩa của lòng biết ơn đó là gốc rễ của hạnh phúc. Lòng biết ơn giống như một dòng suối mát lành, nuôi dưỡng tâm hồn chúng ta và làm dịu đi những khổ đau trong cuộc sống. Một người có lòng biết ơn sẽ biết trân quý những điều mình đang có, không so đo hơn thua và không oán trách khi gặp khó khăn. Trong gia đình, lòng biết ơn là sợi dây vô hình gắn kết mọi người lại với nhau. Hãy thử nghĩ xem, nếu một người vợ biết ơn sự chăm sóc của chồng, một người chồng trân trọng sự hy sinh của vợ và con cái cảm nhận được tình yêu thương của cha mẹ, thì gia đình ấy liệu có bất hòa không? Chắc chắn là không. Đức Phật dạy rằng, trên đời có hai hạng người khó tìm, người biết ơn và người biết trả ơn. Một gia đình hạnh phúc là một gia đình mà các thành viên đều biết trân trọng những gì người khác đã làm cho mình, dù đó là việc nhỏ bé nhất. Cách thực hành lòng biết ơn trong gia đình. Thưa quý vị, làm thế nào để nuôi dưỡng lòng biết ơn trong gia đình? Đức Phật đã chỉ ra những cách đơn giản nhưng đầy ý nghĩa để thực hành điều này. 1. Nhắc nhở nhau về ân đức tổ tiên và cha mẹ. Hãy luôn nhắc nhở con cháu về sự hy sinh của tổ tiên, ông bà và cha mẹ. Đừng để các thế hệ sau quên mất rằng, những gì họ đang thừa hưởng hôm nay là nhờ công lao vun đắp của biết bao người đi trước. Trong những ngày lễ Tết, dịp giỗ chạp,
Hãy tổ chức những buổi quây quần gia đình để cùng nhau tưởng nhớ tổ tiên. Cha mẹ hãy kể cho con cháu nghe về những khó khăn mà ông bà đã trải qua để xây dựng nền móng gia đình. Hãy để các con cảm nhận được rằng tổ tiên không chỉ là hình ảnh trên bàn thờ, mà là một phần trong dòng chảy của gia đình mình. Ví dụ, khi nhìn vào bát cơm trắng, hãy dạy con nhớ rằng để có hạt gạo ấy, ông bà tổ tiên đã đổ biết bao mồ hôi trên đồng ruộng. Và để có bữa cơm hôm nay, cha mẹ đã làm việc vất vả mỗi ngày. Những điều tưởng chừng nhỏ nhặt ấy chính là cách gieo hạt giống tri ân vào tâm hồn trẻ thơ. 2. Thực hành lời cảm ơn trong cuộc sống hàng ngày. Quý vị có để ý rằng đôi khi chúng ta quên mất việc cảm ơn những người thân yêu nhất. Một lời cảm ơn cha mẹ vì đã nấu cho mình bữa cơm. Một lời cảm ơn người bạn đời vì đã chia sẻ gánh nặng cuộc sống. Những điều này có vẻ nhỏ bé, nhưng lại là chất keo gắn kết tình cảm gia đình. Đức Phật dạy rằng những lời nói yêu thương và chân thành có sức mạnh làm dịu đi mọi khổ đau. Hãy tập thói quen nói lời cảm ơn mỗi ngày, không chỉ vì phép lịch sự, mà vì lòng trân trọng thực sự đối với những gì người khác đã làm cho mình. Hãy cảm ơn cha mẹ vì sự dạy dỗ và hy sinh thầm lặng của họ. Hãy cảm ơn người bạn đời vì đã đồng hành cùng mình qua những giai đoạn thăng trầm của cuộc sống. Và hãy dạy con cái biết cảm ơn khi nhận được sự giúp đỡ, dù là nhỏ nhất. Khi lời cảm ơn trở thành thói quen, thì lòng biết ơn sẽ trở thành nền tảng trong mọi mối quan hệ gia đình. 3. Biểu hiện lòng tri ân qua hành động. Ngoài lời nói, lòng biết ơn cần được thể hiện qua hành động. Một món quà nhỏ tặng mẹ, một cái ôm dành cho cha, hay đơn giản là dành thời gian ngồi bên nhau, cùng chia sẻ những câu chuyện trong ngày. Tất cả những điều này đều là biểu hiện của lòng tri ân. Đặc biệt, hãy dạy con trẻ thực hành lòng biết ơn thông qua các hành động cụ thể, giúp đỡ cha mẹ làm việc nhà, chăm sóc ông bà khi đau ốm, hoặc tham gia các hoạt động thiện nguyện để hiểu được giá trị của sự sẻ chia. Câu chuyện minh họa về Đức Phật và lòng tri ân. Thưa quý vị, lòng biết ơn không chỉ là bài học dành cho người phàm, mà chính Đức Phật, bậc giác ngộ, cũng luôn nhắc nhở chúng ta về sự tri ân. Sau khi thành đạo, Đức Phật không quên người mẹ đã sinh ra mình, Hoàng hậu Maya. Dù bà đã qua đời từ khi Ngài còn nhỏ, Ngài đã dành thời gian lên cung trời Đao Lợi để thuyết pháp cho mẹ, giúp bà đạt được sự an lạc và giải thoát. Không chỉ vậy, Đức Phật còn bày tỏ lòng biết ơn với cây Bồ Đề, nơi Ngài đã ngồi thiền và đạt được giác ngộ. Ngài dành 3 ngày đứng nhìn cây Bồ Đề với lòng tri ân sâu sắc, như một lời nhắc nhở rằng chúng ta phải biết ơn mọi thứ trong cuộc sống, kể cả thiên nhiên và đất trời. Câu chuyện này cho chúng ta thấy rằng lòng biết ơn là một phần không thể thiếu trong đời sống tâm linh và đạo đức. Gieo hạt giống tri ân trong gia đình. Kính thưa quý vị, để nuôi dưỡng lòng biết ơn trong gia đình, chúng ta không cần những điều to lớn. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhất. Dành thời gian quây quần bên nhau để chia sẻ và nhắc nhở về những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Thường xuyên thực hành lời cảm ơn để các thành viên trong gia đình cảm nhận được sự trân trọng lẫn nhau. Làm gương cho con cái bằng cách thể hiện lòng biết ơn trong từng hành động và lời nói của mình. Hãy nhớ rằng, khi lòng biết ơn được nuôi dưỡng trong gia đình, thì mọi xung đột sẽ dần tan biến, tình yêu thương sẽ được thắp sáng, và hạnh phúc sẽ luôn hiện hữu trong mỗi ngày. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, giáo lý thứ 6, cách ứng xử với người thân một cách từ bi. Gia đình là nơi mà mỗi chúng ta cảm nhận được sự gắn kết sâu sắc nhất, nhưng cũng chính là nơi dễ phát sinh những mâu thuẫn. Bởi lẽ, giữa những người thân yêu, ta thường đặt kỳ vọng cao, mong muốn mọi thứ phải thật hoàn hảo. Và khi kỳ vọng không được đáp ứng, chúng ta dễ cảm thấy tổn thương và thất vọng. Vậy làm sao để ứng xử với người thân trong gia đình một cách khéo léo, vừa giữ được sự hòa thuận, vừa không để những cảm xúc tiêu cực làm rạn nứt tình cảm? Đức Phật đã chỉ dạy chúng ta rằng, từ bi chính là chìa khóa để hóa giải mọi mâu thuẫn và mang lại sự bình an trong gia đình. Ý nghĩa của từ bi trong ứng xử gia đình. Từ có nghĩa là ban vui, bi là cứu khổ. Một người thực hành từ bi là người biết đặt mình vào vị trí của người khác để thấu hiểu và chia sẻ, sẵn sàng làm những điều tốt đẹp cho người khác mà không mong cầu lợi ích cho bản thân. Trong gia đình, từ bi không chỉ dừng lại ở những hành động lớn lao, mà còn thể hiện qua từng lời nói, ánh mắt và cách chúng ta đối xử với nhau mỗi ngày. Một lời nói dịu dàng, một cái ôm an ủi hay đơn giản là sự lắng nghe chân thành đều mang theo năng lượng từ bi, có khả năng xoa dịu những căng thẳng và hàn gắn những rạn nứt trong mối quan hệ gia đình. Đức Phật từng dạy, hận thù không thể hóa giải bằng hận thù. Chỉ có lòng từ bi mới hóa giải được hận thù.
Điều này đặc biệt đúng trong mối quan hệ gia đình. Khi chúng ta đối xử với nhau bằng sự tha thứ và lòng trắc ẩn, những mâu thuẫn sẽ tan biến, và thay vào đó là sự hòa thuận và yêu thương. Cách thực hành từ bi trong ứng xử gia đình. 1. Học cách tha thứ, không cố chấp. Thưa quý vị, trong bất kỳ mối quan hệ nào, kể cả mối quan hệ gia đình, không ai có thể tránh khỏi những lúc làm tổn thương nhau. Nhưng điều quan trọng không phải là tránh những lỗi lầm, mà là cách chúng ta đối diện và vượt qua những tổn thương ấy. Tha thứ không có nghĩa là quên đi những gì đã xảy ra, mà là buông bỏ cảm giác oán giận, để lòng mình được nhẹ nhàng hơn. Hãy nhớ rằng, người chịu khổ nhất khi mang lòng thù hận chính là bản thân chúng ta. Hãy thử hỏi mình, tại sao ta lại cố chấp giữ mãi những điều làm mình đau lòng? Tại sao ta không thử tha thứ để cảm nhận sự bình yên? Tha thứ không chỉ là món quà dành cho người khác, mà còn là món quà dành cho chính mình. 2. Đối xử nhẹ nhàng, tránh dùng lời lẽ làm tổn thương. Lời nói, thưa quý vị, là con dao hai lưỡi. Một lời nói yêu thương có thể chữa lành, nhưng một lời nói nóng giận có thể làm tổn thương người khác suốt đời. Trong gia đình, khi xảy ra mâu thuẫn, chúng ta thường dễ buông lời trách móc, chỉ trích. Nhưng hãy nhớ rằng, những lời nói trong lúc nóng giận không chỉ gây tổn thương cho người nghe, mà còn làm rạn nứt mối quan hệ giữa các thành viên. Đức Phật dạy, người khôn ngoan là người biết nói những lời chân thật, nhẹ nhàng và mang lại lợi ích. Vì vậy, khi giao tiếp với người thân, hãy luôn cân nhắc lời nói của mình. Hãy nói những lời khích lệ, động viên, thay vì trách móc hay chỉ trích. Ví dụ, khi con cái phạm lỗi, thay vì nói, tại sao con luôn làm mọi thứ rối tung lên, hãy nói, lần sau con cố gắng cẩn thận hơn nhé, mẹ tin rằng con có thể làm tốt hơn. Những lời nói nhẹ nhàng ấy không chỉ giúp con trẻ cảm thấy được yêu thương, mà còn giúp chúng học cách sửa chữa lỗi lầm một cách tích cực. 3. Lắng nghe với lòng từ bi. Lắng nghe, thưa quý vị, là một phần quan trọng của từ bi. Đôi khi, người thân của chúng ta không cần lời khuyên hay giải pháp, mà chỉ cần một người lắng nghe họ, để họ có thể trút bỏ nỗi lòng. Hãy dành thời gian để lắng nghe cha mẹ, con cái, hoặc người bạn đời của mình mà không phán xét hay ngắt lời. Hãy để họ cảm nhận rằng họ được tôn trọng và thấu hiểu. Khi chúng ta lắng nghe với lòng từ bi, chúng ta không chỉ giúp họ giảm bớt căng thẳng, mà còn xây dựng được sự gắn kết và tin tưởng trong gia đình. Câu chuyện minh họa, Đức Phật và người em họ Đề Bà Đạt Đà. Thưa quý vị, tôi xin kể một câu chuyện từ cuộc đời Đức Phật để chúng ta cùng suy ngẫm về sức mạnh của lòng từ bi. Người em họ của Đức Phật, Đề Bà Đạt Đà, luôn ganh tị với Ngài. Ông nhiều lần âm mưu ám hại Đức Phật, từ việc thả voi dữ đến việc lăn đá hòng gây thương tích cho Ngài. Nhưng đối diện với những hành động ấy, Đức Phật không hề oán trách hay giận dữ. Ngài hiểu rằng, những hành động của Đề Bà Đạt Đà xuất phát từ sự ganh ghét và thiếu trí tuệ, chứ không phải từ bản chất xấu xa. Thay vì trừng phạt, Đức Phật đã dùng lòng từ bi để đối xử với Đề Bà Đạt Đà. Ngài không ngừng giảng giải cho ông hiểu về nhân quả, khuyên ông từ bỏ những hành động sai trái. Mặc dù Đề Bà Đạt Đà không hoàn toàn thay đổi, nhưng sự kiên nhẫn và từ bi của Đức Phật đã để lại một bài học lớn cho tất cả chúng ta, rằng lòng từ bi có thể hóa giải mọi thù hận. Từ bi trong gia đình là nền tảng của hạnh phúc. Thưa quý vị, chúng ta không phải là bậc giác ngộ như Đức Phật, nhưng chúng ta có thể học theo Ngài để mang lòng từ bi vào trong gia đình. Hãy thực hành từ bi qua những việc làm cụ thể. Tha thứ cho những lỗi lầm nhỏ nhặt của người thân. Dùng lời nói nhẹ nhàng để xây dựng, thay vì làm tổn thương. Lắng nghe một cách chân thành và thấu hiểu. Hãy nhớ rằng, khi chúng ta đối xử với người thân bằng từ bi, chúng ta không chỉ mang lại hạnh phúc cho họ, mà còn tạo ra sự bình an cho chính mình. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, giáo lý thứ 7, giữ gìn hòa khí trong gia đình. Tiếp nối bài giảng về cách ứng xử từ bi với người thân, chúng ta sẽ cùng bàn đến một giáo lý quan trọng khác, chính là giữ gìn hòa khí trong gia đình. Hòa khí, thưa quý vị, là nền tảng của hạnh phúc. Một gia đình dù giàu có về vật chất nhưng không có hòa khí, nếu mọi người thường xuyên mâu thuẫn, tranh cãi, thì khó có thể cảm nhận được sự an vui. Ngược lại, một gia đình bình dị nhưng các thành viên biết yêu thương, tôn trọng lẫn nhau, thì luôn tràn ngập niềm vui và sự ấm áp. Nhưng, thưa quý vị, làm sao để duy trì được hòa khí trong gia đình khi mà mỗi thành viên đều có tính cách, suy nghĩ và cảm xúc riêng? Đức Phật đã dạy chúng ta những nguyên tắc quan trọng để xây dựng một gia đình hòa thuận và hạnh phúc. Ý nghĩa của hòa khí trong gia đình. Hòa khí, thưa quý vị, không chỉ đơn thuần là việc tránh cãi vã hay mâu thuẫn,
mà còn là sự hài hòa trong cách ứng xử, sự đồng thuận trong lời nói và hành động. Đức Phật dạy rằng, hòa khí giống như dòng nước mát lành, có thể dập tắt mọi đố kỵ, giận hờn và oán trách. Trong gia đình, hòa khí giúp mọi thành viên cảm nhận được tình yêu thương và sự gắn kết. Một gia đình có hòa khí là nơi mà mỗi người đều cảm thấy được tôn trọng, được lắng nghe và sẵn sàng hỗ trợ nhau vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Cách thực hành, làm thế nào để giữ gìn hòa khí trong gia đình? 1. Giữ bình tĩnh, tránh tranh cãi không cần thiết. Thưa quý vị, trong cuộc sống hàng ngày, không thể tránh khỏi những lúc bất đồng ý kiến giữa các thành viên trong gia đình. Nhưng điều quan trọng không phải là tránh hoàn toàn những bất đồng, mà là cách chúng ta xử lý chúng. Đức Phật từng dạy, khi nóng giận, hãy im lặng. Lời nói trong cơn nóng giận như mũi tên, một khi bắn ra sẽ làm tổn thương người khác và chính mình. Vì vậy, khi xảy ra mâu thuẫn, thay vì tranh cãi để hơn thua, hãy giữ bình tĩnh, lắng lòng lại. Hãy tự hỏi, điều này có đáng để tranh cãi không? Sự giận dữ này sẽ mang lại điều gì tốt đẹp hay chỉ khiến tình cảm gia đình thêm rạn nứt? Hãy nhớ rằng, chiến thắng trong một cuộc cãi vã không mang lại hạnh phúc, mà sự bình tĩnh và lòng bao dung mới là cách giữ gìn hòa khí trong gia đình. 2. Tôn trọng ý kiến và cảm xúc của từng thành viên. Một trong những nguyên nhân lớn nhất dẫn đến mâu thuẫn gia đình là sự thiếu tôn trọng lẫn nhau. Mỗi người trong gia đình, dù là cha mẹ, vợ chồng hay con cái, đều có suy nghĩ và cảm xúc riêng. Nếu chúng ta áp đặt suy nghĩ của mình lên người khác hoặc coi thường ý kiến của họ, thì sự bất hòa sẽ dễ dàng xảy ra. Đức Phật dạy rằng, tất cả chúng sanh đều bình đẳng, mỗi người đều có giá trị riêng. Trong gia đình, hãy lắng nghe ý kiến của nhau một cách chân thành. Đừng vội vàng phán xét, mà hãy thử đặt mình vào vị trí của người khác để hiểu họ hơn. Ví dụ, khi con cái muốn theo đuổi một đam mê nào đó mà cha mẹ không đồng ý, thay vì cấm đoán, hãy dành thời gian trò chuyện để hiểu rõ mong muốn và suy nghĩ của con. Khi con cảm nhận được sự tôn trọng từ cha mẹ, chúng sẽ dễ dàng mở lòng và sẵn sàng lắng nghe những lời khuyên chân thành. 3. Xây dựng thói quen trò chuyện và chia sẻ. Một gia đình có hòa khí là gia đình mà các thành viên thường xuyên trò chuyện, chia sẻ với nhau. Hãy dành thời gian mỗi ngày để ngồi lại cùng nhau, dù chỉ là 10 hay 15 phút, để hỏi han về công việc, học tập và những niềm vui, nỗi buồn trong cuộc sống. Những cuộc trò chuyện ấy không chỉ giúp gắn kết các thành viên, mà còn là cơ hội để giải quyết những hiểu lầm, nếu có. Hãy nhớ rằng, sự im lặng kéo dài trong gia đình có thể là dấu hiệu của sự rạn nứt, còn sự giao tiếp chân thành là cầu nối của tình yêu thương. Câu chuyện minh họa, Đức Phật hóa giải mâu thuẫn giữa hai bộ tộc. Thưa quý vị, để minh họa cho giáo lý này, tôi xin kể một câu chuyện từ cuộc đời Đức Phật. Ngày xưa, hai bộ tộc Sakya và Kolya sống hai bên bờ một con sông. Vào một năm hạn hán, nước sông cạn kiệt, cả hai bộ tộc đều tranh giành quyền sử dụng nguồn nước để tưới tiêu cho ruộng đồng. Cuộc tranh chấp ngày càng gay gắt, đến mức hai bên quyết định mang quân đội ra đánh nhau. Khi biết tin, Đức Phật đã đích thân đến hiện trường để hòa giải. Ngài hỏi các vị trưởng tộc, nước sông có giá trị lớn hơn hay mạng sống con người có giá trị lớn hơn? Câu hỏi ấy khiến cả hai bên sửng sờ. Họ nhận ra rằng, vì một chút lợi ích nhỏ bé mà suýt nữa họ đã gây ra tổn thất không thể bù đắp. Cuối cùng, nhờ sự khéo léo và lòng từ bi của Đức Phật, hai bộ tộc đã hòa giải và cùng nhau chia sẻ nguồn nước. Câu chuyện này cho chúng ta thấy rằng, hòa khí không chỉ dừng lại ở việc tránh mâu thuẫn, mà còn là cách chúng ta giải quyết bất đồng bằng trí tuệ và từ bi, thay vì để sự nóng giận chi phối. Thực hành giữ gìn hòa khí trong gia đình. Thưa quý vị, mỗi gia đình đều có thể trở thành một cõi tịnh độ nếu mọi thành viên biết giữ gìn hòa khí. Hãy bắt đầu từ những việc làm nhỏ nhưng ý nghĩa. Khi xảy ra bất đồng, hãy giữ bình tĩnh, tránh nói những lời tổn thương. Lắng nghe ý kiến của từng thành viên và tôn trọng cảm xúc của họ. Tạo thói quen trò chuyện và chia sẻ để hiểu nhau hơn. Hãy nhớ rằng, hòa khí trong gia đình không phải là điều tự nhiên có được, mà cần sự vun đắp từ tất cả mọi người. Khi hòa khí được duy trì, gia đình sẽ trở thành nơi an lành nhất, nơi chúng ta tìm thấy tình yêu thương và sự bình yên thật sự. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, giáo lý thứ 8, dành thời gian cho những người yêu thương. Khi nói đến gia đình, chúng ta thường nghĩ ngay đến tình yêu thương, sự gắn bó. Nhưng để những tình cảm ấy bền chặt và sâu sắc, một điều không thể thiếu chính là thời gian. Bởi thời gian là món quà quý giá nhất mà chúng ta có thể dành cho nhau. Trong cuộc sống hiện đại, với những guồng quay bận rộn của công việc,
học tập và trách nhiệm. Không ít người trong chúng ta vô tình để thời gian trôi qua mà quên mất việc dành cho gia đình mình những phút giây thực sự ý nghĩa. Có bao giờ quý vị tự hỏi, lần cuối cùng mình cùng gia đình ngồi lại trò chuyện, chia sẻ một cách trọn vẹn là khi nào? Hay mình đã thực sự lắng nghe những tâm tư của người thân, hay chỉ là nghe qua loa cho xong? Hãy cùng suy ngẫm về giá trị của thời gian và cách chúng ta có thể tận dụng nó để xây dựng một gia đình gắn kết hơn qua những lời dạy từ bi của Đức Phật. Ý nghĩa của thời gian dành cho gia đình. Đức Phật từng dạy rằng thời gian trôi qua như dòng nước chảy, không thể quay trở lại. Vì vậy, mỗi phút giây chúng ta còn ở bên nhau đều là vô cùng quý báu. Trong gia đình, thời gian không chỉ là đơn vị đo đếm những ngày tháng trôi qua, mà còn là cách để chúng ta thể hiện tình yêu thương và sự quan tâm. Một món quà đắt tiền có thể khiến người thân vui lòng trong khoảnh khắc, nhưng những phút giây thực sự ở bên nhau, cùng trò chuyện, cười đùa, lắng nghe, sẽ để lại dấu ấn sâu sắc trong trái tim của mỗi người. Hãy nhớ rằng, khi chúng ta dành thời gian cho gia đình, không chỉ người thân cảm thấy được yêu thương, mà chính chúng ta cũng cảm nhận được niềm hạnh phúc thực sự. Cách thực hành, làm sao để tận dụng thời gian cho người thân yêu? 1. Tạo cơ hội cho các buổi sinh hoạt gia đình. Thưa quý vị, một trong những cách tốt nhất để gắn kết gia đình là tổ chức những buổi sinh hoạt chung. Đó có thể là bữa cơm tối mà mọi người cùng ngồi lại bên nhau, một chuyến đi chơi cuối tuần, hay đơn giản là những phút giây cùng nhau thưởng trà, kể chuyện. Trong những khoảnh khắc ấy, hãy tạm gác lại điện thoại, công việc hay những lo toan của cuộc sống để hoàn toàn tập trung vào gia đình. Hãy để các thành viên cảm nhận được rằng họ thật sự quan trọng trong cuộc đời chúng ta. Chẳng hạn, vào mỗi buổi tối, cả gia đình có thể cùng nhau chia sẻ về những điều đã xảy ra trong ngày, niềm vui, những khó khăn, hoặc chỉ đơn giản là cảm giác của mỗi người. Những cuộc trò chuyện chân thành ấy không chỉ giúp hiểu nhau hơn, mà còn giúp xây dựng một nền tảng tình cảm vững chắc cho gia đình. 2. Dành thời gian để lắng nghe và thấu hiểu. Lắng nghe, thưa quý vị, là một món quà vô giá mà chúng ta có thể dành tặng cho người thân. Đôi khi, điều người thân cần không phải là những lời khuyên hay giải pháp, mà chỉ đơn giản là có ai đó lắng nghe họ một cách chân thành. Hãy thử đặt câu hỏi, mình đã thực sự lắng nghe những tâm tư, cảm xúc của cha mẹ, con cái hay người bạn đời chưa? Hay mình chỉ nghe cho xong, để đáp lời một cách qua loa? Đức Phật dạy rằng, người biết lắng nghe là người mang đến bình an cho người khác. Khi chúng ta lắng nghe người thân mà không phán xét, không ngắt lời, họ sẽ cảm nhận được sự tôn trọng và yêu thương. Từ đó mối quan hệ gia đình sẽ trở nên gắn kết hơn. Câu chuyện minh họa, Đức Phật chăm sóc mẹ kế Mahapajapati. Thưa quý vị, một câu chuyện từ cuộc đời Đức Phật sẽ giúp chúng ta hiểu sâu sắc hơn về ý nghĩa của việc dành thời gian cho những người yêu thương. Hoàng hậu Mahapajapati là mẹ kế của Đức Phật, người đã chăm sóc và nuôi dưỡng Ngài từ nhỏ sau khi mẹ ruột của Ngài qua đời. Sau khi Đức Phật thành đạo, bà cũng nguyện theo Ngài xuất gia và trở thành một vị tỳ kheo ni. Một ngày nọ, bà Mahapajapati lâm bệnh nặng. Đức Phật đã dành thời gian chăm sóc bà, đích thân thăm hỏi, an ủi và giảng pháp cho bà nghe. Ngài không chỉ thể hiện lòng biết ơn đối với sự chăm sóc của bà khi còn nhỏ, mà còn dành những giây phút cuối cùng để giúp bà đạt được sự an lạc trong tâm hồn. Câu chuyện này là một bài học lớn cho tất cả chúng ta. Dù là bậc giác ngộ, Đức Phật vẫn không quên dành thời gian và sự quan tâm cho người thân yêu của mình. Đây chính là tấm gương để chúng ta học cách trân trọng thời gian bên gia đình, không để nó trôi qua một cách lãng phí. Hãy trân trọng những khoảnh khắc bên gia đình. Kính thưa quý vị, thời gian là món quà vô giá, nhưng cũng là thứ không thể lấy lại. Vì vậy, hãy tận dụng từng khoảnh khắc để ở bên người thân yêu. Đừng đợi đến lúc quá muộn mới nhận ra giá trị của những phút giây bên gia đình. Hãy bắt đầu từ hôm nay, dành thời gian để trò chuyện, lắng nghe và chia sẻ cùng nhau. Thể hiện tình yêu thương qua những hành động nhỏ, một bữa cơm quây quần, một lời hỏi thăm ân cần, hay một cái ôm ấm áp cũng đủ để làm cho người thân cảm thấy hạnh phúc. Sắp xếp thời gian ưu tiên cho gia đình, dù bận rộn đến đâu, hãy luôn đặt gia đình lên hàng đầu, bởi đó là nơi duy nhất mang lại cho chúng ta sự bình an thật sự. Hãy nhớ rằng, tiền bạc, danh vọng hay sự nghiệp có thể mất đi rồi lấy lại, nhưng thời gian trôi qua sẽ không bao giờ quay lại. Vì vậy, hãy trân trọng những giây phút quý báu bên gia đình, để sau này, khi nhìn lại, chúng ta không phải hối tiếc. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, giáo lý thứ 9, cách bảo vệ tình yêu thương bền vững. Tình yêu thương trong gia đình giống như ngọn lửa ấm áp, thắp sáng từng ngày và làm cho cuộc sống của chúng ta trở nên ý nghĩa hơn.
Nhưng ngọn lửa ấy, nếu không được nuôi dưỡng cẩn thận, rất dễ lụi tàn bởi những thử thách, áp lực và cả những vô tình của chúng ta. Đức Phật từng dạy, không có tài sản nào quý hơn tình yêu thương và sự hòa hợp trong gia đình. Thật vậy, một gia đình dù đầy đủ vật chất nhưng thiếu đi tình yêu thương thì chỉ như một căn nhà trống rỗng, lạnh lẽo. Ngược lại, một gia đình biết yêu thương, chăm sóc và trân trọng nhau thì dù sống trong hoàn cảnh nào cũng sẽ cảm thấy an lạc và hạnh phúc. Vậy làm sao để chúng ta có thể bảo vệ và gìn giữ tình yêu thương ấy mãi bền vững? Hãy cùng tôi lắng lòng, ngẫm nghĩ và thực hành theo lời dạy của Đức Phật để mỗi gia đình đều trở thành nơi an trú, nơi gieo mầm hạnh phúc. Ý nghĩa của tình yêu thương trong gia đình. Thưa quý vị, tình yêu thương là sợi dây vô hình gắn kết mọi thành viên trong gia đình. Nhưng tình yêu thương không chỉ đơn giản là một cảm xúc. Nó đòi hỏi sự nuôi dưỡng, sự hy sinh và lòng chân thành từ cả hai phía. Khi có tình yêu thương, chúng ta học cách bao dung những sai lầm của nhau, học cách thấu hiểu những khác biệt và cùng nhau vượt qua những khó khăn. Đó chính là sức mạnh của tình yêu thương trong gia đình. Hãy thử nhìn lại cuộc sống của mình. Có phải những giây phút hạnh phúc nhất là khi chúng ta ở bên những người thân yêu, cùng chia sẻ niềm vui, nỗi buồn? Nhưng đồng thời, có phải những nỗi đau lớn nhất cũng thường đến từ gia đình, khi tình yêu thương ấy bị tổn thương hoặc lãng quên? Đức Phật từng dạy rằng, cái gốc của mọi sự bất an là sự thiếu tình yêu thương và hiểu biết. Vì vậy, tình yêu thương không chỉ là điều kiện để hạnh phúc, mà còn là nền tảng để tạo dựng sự bình an trong mỗi gia đình. Cách thực hành, làm sao để bảo vệ tình yêu thương bền vững? 1. Nuôi dưỡng tình cảm bằng sự chân thành. Thưa quý vị, tình yêu thương trong gia đình chỉ bền vững khi được xây dựng trên nền tảng của sự chân thành. Sự chân thành không chỉ thể hiện qua lời nói, mà còn qua những hành động, qua cách chúng ta quan tâm và trân trọng nhau mỗi ngày. Chân thành trong lời nói, hãy tập nói những lời yêu thương và động viên. Ví dụ, thay vì nói, tại sao con làm mọi thứ rối tung lên, hãy nói, con cố gắng một chút nữa nhé, cha mẹ tin con làm được. Một lời nói nhẹ nhàng có thể khơi dậy sự tự tin và tình cảm trong lòng người nghe. Chân thành trong hành động luôn mạnh mẽ hơn lời nói. Một cái ôm, một bữa cơm gia đình, hay chỉ đơn giản là dành thời gian cùng ngồi bên nhau, cũng là cách thể hiện tình yêu thương sâu sắc. Chân thành chính là chìa khóa để xây dựng lòng tin, điều không thể thiếu trong mọi mối quan hệ. Khi có lòng tin, tình yêu thương sẽ tự nhiên nảy nở và bền chặt. 2. Tránh những hành động gây tổn thương, hiểu lầm. Thưa quý vị, tình yêu thương rất dễ bị tổn thương bởi những hành động vô tình hoặc thiếu suy nghĩ. Đôi khi, một lời nói nặng, một thái độ thờ ơ hay một hành động nóng giận có thể khiến người thân cảm thấy đau lòng và xa cách. Hãy nhớ rằng, những tổn thương tinh thần khó lành hơn rất nhiều so với những tổn thương về thể xác. Vì vậy, hãy luôn cẩn trọng trong cách chúng ta đối xử với nhau. Trước khi nói hay làm điều gì, hãy tự hỏi, điều này có làm tổn thương người thân không? Có làm rạn nứt mối quan hệ không? Đức Phật dạy rằng, hãy nói những lời mang lại lợi ích, không làm đau lòng người khác. Hãy dùng hành động để xây dựng, chứ không phải để phá vỡ. Đây là lời nhắc nhở quý báu để chúng ta luôn kiểm soát bản thân, tránh gây tổn thương cho người thân yêu. 3. Duy trì sự giao tiếp và chia sẻ thường xuyên. Một gia đình muốn duy trì tình yêu thương cần có sự giao tiếp và chia sẻ. Hãy thường xuyên tổ chức những buổi trò chuyện để các thành viên có thể bày tỏ cảm xúc, chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn trong cuộc sống. Khi giao tiếp, hãy lắng nghe với lòng từ bi, không ngắt lời, không phán xét. Đức Phật dạy rằng, người biết lắng nghe là người mang đến bình an cho người khác. Khi chúng ta lắng nghe, người thân sẽ cảm nhận được sự quan tâm và tôn trọng, từ đó tình yêu thương sẽ thêm sâu sắc. Câu chuyện minh họa về sự hy sinh và tình thương của Đức Phật đối với chúng sanh. Thưa quý vị, để hiểu rõ hơn về sức mạnh của tình yêu thương, tôi xin kể lại một câu chuyện từ cuộc đời Đức Phật. Một lần nọ, Đức Phật cùng các đệ tử đi qua một khu rừng và nhìn thấy một con chim bồ câu bị thương vì trúng mũi tên của thợ săn. Ngài dừng lại, nhẹ nhàng nâng con chim lên, gỡ mũi tên ra, rồi chăm sóc vết thương cho nó. Các đệ tử thắc mắc, thưa Thế Tôn, vì sao Ngài lại quan tâm đến một con chim nhỏ bé như vậy? Đức Phật mỉm cười và đáp, mỗi chúng sanh, dù lớn hay nhỏ, đều đáng được yêu thương. Khi ta thương yêu chúng sanh, chính là ta đang gieo hạt giống từ bi trong lòng mình. Qua câu chuyện này, chúng ta học được rằng tình yêu thương không chỉ dành cho những người thân yêu, mà còn phải lan tỏa đến tất cả chúng sanh. Nhưng trước hết, hãy bắt đầu từ chính gia đình mình, nơi gần gũi nhất và cũng là nền tảng để phát triển lòng từ bi rộng lớn hơn.
chúng ta cần bảo vệ tình yêu thương mỗi ngày. Thưa quý vị, tình yêu thương trong gia đình không phải là điều hiển nhiên, mà cần được gìn giữ và nuôi dưỡng mỗi ngày. Hãy thực hành những điều sau đây để bảo vệ tình yêu thương. Hãy nói lời yêu thương và cảm ơn thường xuyên, đừng ngại ngùng khi bày tỏ tình cảm, bởi những lời nói ấy sẽ làm ấm lòng người thân. Học cách tha thứ và bỏ qua, đừng để những hiểu lầm nhỏ nhặt làm rạn nứt mối quan hệ. Hãy học cách tha thứ để giữ gìn hòa khí. Dành thời gian cho gia đình, thời gian là món quà quý giá nhất. Hãy dùng nó để xây dựng những kỷ niệm đẹp bên nhau. Hãy nhớ rằng, tình yêu thương là một kho báu vô giá. Khi chúng ta bảo vệ được tình yêu thương trong gia đình, chúng ta không chỉ mang lại hạnh phúc cho người thân, mà còn tìm thấy sự an lạc cho chính mình. Xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe giáo lý tiếp theo, cũng là giáo lý cuối cùng trong buổi thuyết giảng ngày hôm nay, truyền cảm hứng sống đạo đức cho con cháu. Tình yêu thương, sự hòa hợp và lòng từ bi là những giá trị cốt lõi trong gia đình, nhưng để những giá trị ấy được duy trì và lan tỏa qua nhiều thế hệ, một điều vô cùng quan trọng mà chúng ta cần chú trọng chính là truyền cảm hứng sống đạo đức cho con cháu. Gia đình, thưa quý vị, không chỉ là nơi nuôi dưỡng thể chất, mà còn là nơi định hình nhân cách. Cha mẹ, ông bà chính là tấm gương đầu tiên mà con trẻ soi vào. Đức Phật từng dạy rằng, muốn biết con thế nào, hãy nhìn cha mẹ. Muốn biết thế hệ mai sau ra sao, hãy nhìn cách chúng ta sống hôm nay. Ý nghĩa của việc truyền cảm hứng sống đạo đức. Trong cuộc sống, những bài học đạo đức không chỉ được dạy qua sách vở hay lời nói, mà phần lớn đến từ chính cách sống của người lớn trong gia đình. Con cháu sẽ học cách yêu thương, sẻ chia và làm người từ cách cha mẹ, ông bà ứng xử với nhau và với những người xung quanh. Hãy thử nhìn lại, nếu trong gia đình, cha mẹ sống ngay thẳng, yêu thương và tử tế, thì con cái cũng sẽ lớn lên với những giá trị ấy. Nhưng nếu người lớn hành xử trái đạo đức, dù chỉ là những điều nhỏ nhặt, thì những tấm gương lệch lạc đó có thể để lại dấu ấn lâu dài trong tâm hồn trẻ thơ. Đức Phật từng nhấn mạnh rằng, con người giống như đất sét ướt. Khi còn nhỏ, tâm hồn con trẻ dễ dàng chịu ảnh hưởng từ những gì xung quanh. Nếu ta tạo hình đúng, đất sét sẽ trở thành một tác phẩm đẹp. Nhưng nếu để nó tự do méo mó, sau này khó mà sửa chữa. Cách thực hành, làm sao để truyền cảm hứng sống đạo đức? 1. Làm gương sáng trong lời nói và hành động. Thưa quý vị, cách hiệu quả nhất để dạy con cháu sống đạo đức là trở thành tấm gương sáng. Cha mẹ, ông bà không chỉ dạy con bằng lời nói, mà còn bằng cách sống. Lời nói trung thực, hãy dạy con cái về giá trị của sự thật bằng chính lời nói của mình. Đừng bao giờ nói dối, dù là những điều nhỏ nhặt, bởi con trẻ sẽ học theo và coi đó là điều bình thường. Hành động ngay thẳng, đừng bao giờ hành xử trái đạo đức, ngay cả khi không ai nhìn thấy. Ví dụ, nếu cha mẹ thường xuyên phàn nàn, tranh cãi hoặc đối xử thiếu công bằng, thì con trẻ cũng sẽ học cách hành xử tương tự. Hãy nhớ rằng, con cái không chỉ học qua những gì chúng ta nói, mà chủ yếu qua những gì chúng ta làm. 2. Chia sẻ những câu chuyện và bài học đạo đức. Thưa quý vị, một cách rất hiệu quả để truyền cảm hứng sống đạo đức là kể cho con cháu nghe những câu chuyện đầy ý nghĩa. Những câu chuyện không chỉ giúp trẻ hiểu về giá trị của lòng tốt, sự trung thực và lòng từ bi, mà còn khơi gợi trí tưởng tượng và lòng yêu thích đạo Pháp. Chẳng hạn, hãy kể cho con nghe câu chuyện về hoàng tử Siddhartha, người sau này trở thành Đức Phật. Ngài đã từ bỏ cung vàng điện ngọc để đi tìm chân lý, không phải vì bản thân Ngài, mà vì muốn cứu độ chúng sanh thoát khỏi khổ đau. Qua câu chuyện này, trẻ sẽ học được bài học về lòng hy sinh, sự kiên trì và tình yêu thương. Hoặc kể những câu chuyện gần gũi hơn, như những bài học về lòng hiếu thảo, lòng biết ơn từ chính cuộc sống của ông bà, cha mẹ. Khi nghe những câu chuyện ấy, trẻ sẽ cảm nhận được giá trị của đạo đức không phải là điều gì xa vời, mà là những điều có thể thực hành ngay trong đời sống. 3. Hướng dẫn con cháu thực hành đạo đức qua những việc làm nhỏ. Không chỉ dừng lại ở lời nói, chúng ta cần tạo cơ hội để con cháu thực hành những bài học đạo đức qua các hành động cụ thể. Hãy dạy trẻ biết giúp đỡ người khác, từ những việc nhỏ như nhường nhịn bạn bè, giúp đỡ cha mẹ làm việc nhà. Hãy khuyến khích trẻ tham gia các hoạt động thiện nguyện, để chúng hiểu rằng hạnh phúc không chỉ nằm ở việc nhận, mà còn ở sự cho đi. Hãy hướng dẫn trẻ cách đối xử tử tế với mọi người, kể cả với động vật và thiên nhiên, để nuôi dưỡng lòng từ bi từ khi còn nhỏ. Câu chuyện minh họa, Đức Phật dẫn dắt đệ tử sống theo giới luật. Kính thưa quý vị, cuộc đời Đức Phật là một tấm gương sáng về cách dẫn dắt người khác sống đạo đức. Một lần nọ, khi các đệ tử của Ngài tranh luận gay gắt về một vấn đề nhỏ,
Đức Phật không của trách, mà kiên nhẫn lắng nghe và từ tốn giảng giải. Ngài kể một câu chuyện ngụ ngôn, qua đó giúp các đệ tử tự nhận ra lỗi lầm và sửa đổi hành vi của mình. Không chỉ dừng lại ở lời dạy, Đức Phật còn thiết lập những giới luật rõ ràng, giúp đệ tử sống đúng với tinh thần đạo đức. Ngài nhấn mạnh rằng, giới luật không phải là sự ràng buộc, mà là phương tiện để giữ cho tâm hồn được thanh tịnh, giúp con người sống hòa hợp với nhau và tiến gần hơn đến sự giải thoát. Câu chuyện này cho chúng ta thấy rằng, để truyền cảm hứng sống đạo đức, không chỉ cần lời nói, mà còn cần sự kiên nhẫn, lòng từ bi và những nguyên tắc rõ ràng. Hãy truyền cảm hứng sống đạo đức từ hôm nay. Thưa quý vị, mỗi ngày trôi qua đều là một cơ hội để chúng ta gieo mầm đạo đức cho con cháu. Hãy bắt đầu từ những việc làm nhỏ. Hãy sống thật ngay thẳng và tử tế, bởi con trẻ sẽ noi gương từ chính cách sống của cha mẹ, ông bà. Hãy kể những câu chuyện ý nghĩa để trẻ hiểu rằng sống đạo đức không chỉ là bổn phận, mà còn là con đường dẫn đến hạnh phúc. Hãy khuyến khích trẻ thực hành đạo đức từ những hành động nhỏ bé nhất. Hãy nhớ rằng, thế hệ mai sau chính là tấm gương phản chiếu của chúng ta hôm nay. Khi chúng ta sống tốt, sống đúng, con cháu sẽ tự nhiên tiếp nhận những giá trị ấy, và gia đình sẽ trở thành nơi khởi nguồn của những điều thiện lành cho xã hội. Xin mời quý vị cũng lắng lòng để tổng kết lại toàn bộ 10 giáo lý quý báu mà chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu. Kính thưa đại chúng ta đã cùng nhau đi qua 10 giáo lý quý báu về đời sống gia đình. Mỗi giáo lý đều là những lời dạy đầy trí tuệ và từ bi của Đức Phật, hướng dẫn chúng ta cách xây dựng một gia đình hòa hợp, hạnh phúc và tràn đầy tình yêu thương. Từ việc tôn trọng cha mẹ và tổ tiên, để giữ gìn cội nguồn và xây dựng lòng hiếu đạo, đến việc dạy con cái theo Phật Pháp, giúp thế hệ trẻ thấm nhuần những giá trị từ bi, trí tuệ và nhân quả. Rồi cách xây dựng gia đình hòa hợp, làm vợ chồng theo đạo đức Phật giáo và nuôi dưỡng lòng biết ơn trong gia đình. Tất cả đều là những nền tảng để gia đình trở thành nơi an trú bình yên nhất. Chúng ta cũng đã học cách ứng xử từ bi với người thân, giữ gìn hòa khí trong gia đình và dành thời gian cho những người mình yêu thương. Những điều này không chỉ mang lại niềm vui trong hiện tại, mà còn để lại những dấu ấn sâu sắc trong trái tim của từng thành viên. Cuối cùng, chúng ta đã cùng nhau suy ngẫm về việc bảo vệ tình yêu thương bền vững và truyền cảm hứng sống đạo đức cho con cháu. Đây không chỉ là trách nhiệm, mà còn là sứ mệnh thiêng liêng để duy trì những giá trị tốt đẹp của gia đình qua nhiều thế hệ. Thưa quý vị, triết lý Phật Pháp không chỉ là những lời dạy nằm trong kinh điển, mà là những điều cần được thực hành trong đời sống hàng ngày. Mỗi giáo lý mà chúng ta vừa thảo luận không phải là những lý thuyết xa vời, mà là những bài học gần gũi, có thể áp dụng ngay trong từng lời nói, hành động và cách chúng ta đối xử với gia đình mình. Hãy nhớ rằng, gia đình là nền tảng của xã hội. Khi từng gia đình được xây dựng trên nền tảng yêu thương và đạo đức, thì xã hội cũng sẽ trở nên an lành hơn. Vì vậy, mỗi thành viên trong gia đình đều có vai trò quan trọng trong việc gìn giữ hòa hợp và nuôi dưỡng hạnh phúc. Kính thưa quý vị, sau bài giảng này, tôi mong rằng mỗi người trong chúng ta sẽ bắt đầu áp dụng những giáo lý này một cách linh hoạt vào đời sống của mình. Đừng chờ đợi đến ngày mai, bởi ngày hôm nay là món quà quý giá nhất. Hãy bắt đầu bằng việc dành thời gian để nói lời cảm ơn với cha mẹ, người bạn đời hoặc con cái. Hãy lắng nghe người thân một cách chân thành, không phán xét. Hãy thể hiện tình yêu thương qua những hành động nhỏ nhưng ý nghĩa. Chỉ cần mỗi ngày chúng ta thực hành một chút, từng bước, gia đình sẽ dần dần thay đổi, trở nên hạnh phúc và an vui hơn. Hãy cùng nhau xây dựng một mái ấm trên nền tảng Phật Pháp, nơi mà mọi thành viên đều được yêu thương, tôn trọng và hướng đến những giá trị tốt đẹp. Trước khi kết thúc, tôi xin thay mặt kênh Tuệ Tâm Huyền Nhiệm gửi đến quý vị lời cầu chúc chân thành nhất. Chúc mỗi gia đình đều tràn đầy hòa hợp và yêu thương. Chúc từng thành viên trong gia đình luôn biết nuôi dưỡng lòng từ bi, trí tuệ và lòng biết ơn. Và chúc cho tất cả chúng ta cùng nhau xây dựng một cuộc đời an vui, hạnh phúc và giải thoát. Nếu quý vị cảm thấy bài giảng này mang lại giá trị, hãy dành chút thời gian để nhấn nút thích, like, chia sẻ, share đến những người thân yêu và đăng ký kênh Tuệ Tâm Huyền Nhiệm. Mỗi hành động của quý vị sẽ góp phần lan tỏa những lời dạy quý báu của Đức Phật để ngày càng nhiều người được thấm nhuần ánh sáng trí tuệ và từ bi. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe và đồng hành cùng kênh Tuệ Tâm Huyền Nhiệm trong hành trình tìm về những giá trị Phật Pháp. Kính chúc quý vị luôn an lạc và tràn đầy phúc lành. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bài giảng tiếp theo. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.